Tuổi thơ của những game thủ 8X vs 9X đời đầu chắc hẳn đều biết đến những chiếc thùng bia, trò chơi tuổi thơ với những ký ức khó quên. Như hè về thì cả ngày ngồi trong tiệm game, vô học lại thì đi sớm, về trễ. Rồi nhịn ăn sáng để dành tiền chơi hay bị phụ huynh đến tận quán game để tìm. Hãy cùng Anhuta lướt nhẹ những tựa game hay đã trở thành huyền thoại này nhé. Một trong những trò game thùng huyền thoại. Tên đúng của game là Cadillac and Dinosaurs. Cadillac chắc là chiếc xe ở vòng 3, còn Dinosaurs chắc là nói về mấy con khủng long. Đây là máy thùng đầu tiên được chủ máy game gần chỗ mình đem về nên mình để nó lên đầu danh sách. Nhớ những ngày đầu mấy chiếc máy game này được đem về, cả xóm náo loạn cả lên vì trước giờ chỉ chơi điện tử băng cầm tay 4 nút, còn trò chơi bia, thùng này thì đâu có biết gì đâu. 500 đồng một thẻ để đút vào khe chơi, hễ có thằng nào chơi là cả đám chen chúc bu vô coi. La trời vì phần lớn con nít đâu có tiền với lại cũng không biết chơi. Lúc đó chơi dở gần chết, toàn là đi từ từ đánh đấm thui. Thằng nào thằng nấy giỏi lắm là đi tới màn 2. Gặp chùm mập cầm cặp kiếm nhật là tèo, bò luôn. Xong đi ra cho thằng khác nhảy vô chơi. Sau này một thời gian có mấy đứa thành phố về chơi, chỉ tụi nó học theo. Rồi mới biết ra skill, bay đạp, đặt xéo, móc. Rồi thằng nào chơi cũng giành chọn bộ đội vì dễ đánh, skill đẹp. Từ từ chơi pro lên. Không còn gà như lúc trước nữa nên được thưởng mạng qua vòng 5, vòng 6. Vui nhất là 3 thằng được chơi chung, la, giỡn, chỉ thề phải nói vui phải biết. Đây là game mình thích chơi nhất. Một trong những game trên máy thùng hay nhất. Game đối kháng đánh nhau với đồ họa đẹp, âm thanh, nhạc hay, tuyệt chiêu đẹp mắt, mỗi khi ra chiêu đều đọc rõ ràng. Xoay quanh 10 nhân vật với tuyệt chiêu và thế mạnh khác nhau. Lúc mới về thì game này rất khó chơi. Bước ngoặt đối với mình là biết quẹt nước sơn chơi Jimmy. Lần đầu tiên đánh được skill này thì vui phải biết. Nhớ có lần tiệm game cúp điện nguyên ngày. Mình với ông anh ghiền quá nên đạp xe đạp đi kiếm chỗ khác chơi. Cách đó gần 20 km thực ra là ổng chở mình. Một kỷ niệm thật đáng nhớ đối với game song long này. Sau này khi chơi rành rồi thì một thẻ về nước quá dễ dàng. Rồi tổ chức đấu nhau thua ra các kiểu. Sau này thấy mọi người còn chọn được trùm và gác cổng đu để chơi. Phải chi hồi đó biết chỉnh thì ngon quá rồi. Hai thằng Hoàng Phi Hồng với tên quốc tế là The Last Blade. Cũng là một trò chơi đối kháng giống song long. Có nhiều nhân vật để chọn lựa hơn. Mình thấy dễ đánh nhất là Hoàng Phi Hồng. Chỉ cần bay đạp liên quan cướp rồi móc quạt lửa là xong. Sau này chọn chế độ để đánh nhanh hơn, phối hợp rất nhiều skill, game nhập và hấp dẫn. Lấy bối cảnh phim Tây Du Ký của Trung Quốc. Mình vô chơi chọn nhân vật và đi qua màn diệt trùm giống như bộ đội. Game này mà không rành thì chơi rất dễ chết, rất nhiều tình huống để bị chết. Mình thấy chọn Satan là để chơi vì chỉ cần chơi một skill quay cây trượng là ok, không bị quái hành. Thích nhất là lượm những pháp bảo như kiếm, đao, thương, rìu để sử dụng đánh trùm, một trời tuổi thơ. Chơi bass ăn thẻ đổi tiền. Đây cũng là một trong những trò chơi thùng thú vị thu hút rất nhiều vì tính chất cờ bạc của nó. Có 8 cửa đặt, 4 trái cây, 3 huống vs 3. Trên màn hình sẽ có một vòng và chấm đèn chạy vòng vòng trên vòng đó. Nếu trùng vô ô mình đặt thì lượm tiền, tức nhất là lúc nó chạy vô ô chấm hỏi hoặc chấm than. Mà nó kêu một cái tèo thì coi như là đi khoan luôn rồi đó. Còn nó hú thì lượm sen nếu như có đặt đầy đủ 3 cửa hú. Những biến thể sau này của máy bass như máy bắn cá hay máy tề thiên thì đã được lập trình vô cùng phức tạp, thu hút người chơi đông đảo vì tính chất cờ bạc ăn tiền. Mình không hứng thú lắm vì nhìn vô màn hình rất lộn xộn versus nhức đầu. Metal Slug nổi tiếng ở Việt Nam với cái tên Rambo lùn. Trò game AAC tuổi thơ được nhiều người thích này ra mắt năm 1994 với phần 3 và X cũng gây ấn tượng không kém phiên bản đầu tiên. Thiết kế cấp độ hợp lý, nhạc nền tạo độ hưng phấn cao khiến không biết bao nhiêu thế hệ người chơi Việt mê mẩn đắm chìm vào thế giới game. Midnight Wanderers, những kẻ lang thang trong đêm. Một trò chơi đi cảnh với đồ họa đẹp và âm thanh vui. Game nói về thế giới của những phù thủy xấu. Người chơi nhập vai vào các nhân vật chính đi giải cứu những người bị phép thuật biến thành người gỗ. Đi kèm còn có 2 game khác là bắn trên máy bay versus trò chơi đẩy gạt ăn trái cây. Tam Quốc Chí. Giống như Tây Du Ký, đây cũng là một trò chơi điều khiển trên thùng hay. Lấy bối cảnh từ thời Tam Quốc của Trung Quốc. Nhập vai vào các nhân vật như Quan Công, Trương Phi, Gia Cát Lượng, Triệu Vân, đi qua các màn King of Fighters 98, King of Fighters 98, The Slugfest F98. Đây là trò chơi chiến đấu điều khiển trên máy thùng được SNK phát hành cho Neo Geo. Lối chơi của KOF98 rất đơn giản. Sau khi chọn nhân vật yêu thích, người chơi sử dụng các kỹ năng đấm, đá, tung chưởng để hạ gục đối thủ sau 3 hiệp thi đấu. KOF98 thường được một số ấn phẩm trò chơi điện tử ca ngợi là phiên bản hay nhất của series do đồ họa và lối chơi. Game tuổi thơ Ninja bóng chày. Một game Neo Geo khá vui nhộn, nhớ nhất vẫn là màn bóp banh thưởng mạng, bóp sưng hết cả mấy ngón tay. Ngày đó có nhiều đứa chỉ với một thẻ thui là có thể phá đảo game này. Đa số chọn nhân vật nhỏ con nhất, với kỹ năng bay lên thổi bong bóng xuống. Chỉ cần trúng một con quái sẽ tạo ra được dòng năng lượng xung quanh và vòng xoáy bảo vệ nên rất khó chết. Chỉ cần làm như vậy từ vòng này qua vòng khác đến khi về nước luôn.
chủ quán mà gặp vài thằng như vậy chắc khóc thét vì quá tốn điện. Samurai Shodown 4. Thích nhất phiên bản này. Các phiên bản trước đơn giản là máu ít, đánh không đã. Mà phiên bản Samurai 4 đến 2 ngày máu, đánh vậy mới thích. Tuyệt chiêu nhìn đã mắt hơn, nhạc nền cũng hay hơn và hình ảnh rất đẹp. Rất nhiều nhân vật đình đám như hiệp sĩ mù, samurai, dương gia lửa nước, ninja, hai lúa, bá tước, em cầm dù, hai vợ chồng trùm, thú cưỡi hay pet cũng phong phú hơn như chó sói, đại bàng, chim chóc đồ. Nhân vật mình thích nhất là dương gia chó vs dương gia điện. Nhìn ngoài vs tuyệt chiêu đánh cũng rất đẹp. Bắn tuyết Snow Bros. Game điện tử thùng đi cảnh qua màn, bối cảnh là hai anh em người tuyết trên hành trình phiêu lưu đi cứu công chúa. Theo mình thì đây là một game khó vì có rất nhiều màn và trùm. Hồi đó giờ chưa thấy ai về nước. Cách chơi là bắn quái cho nó đóng tuyết, rồi đẩy tuyết cho nó trúng mấy con quái khác. Khi đó sẽ rớt ra đồ ăn như lọ đỏ thì chạy nhanh, lọ xanh thì súng mạnh lên. Đa số mấy đứa pro chơi thì hay tìm cách đẩy tuyết một lần cho chết hết quái, sẽ được thưởng thêm điểm. Trò chơi điện tử thùng Sengoku 3. Trò điện tử thùng nhập vai đi cảnh đánh nhau trong thời nội chiến Nhật Bản. Một trong những game thùng tuổi thơ được nhiều người thích chơi, với nhiều skill đẹp mắt. Guardians Genshin Makai 2. Trò này hồi đó ít chơi nên cũng hẻm nhớ nhiều. Game thùng người thú Metamorphic Force. Game này cũng khá cổ rồi, có 4 nhân vật từ người chuyển sang thú. Đi đánh với toàn quái vật là ác nhái, thằn lằn. Máu được tính bằng số điểm sẽ từ từ cạn dần theo thời gian. Người chơi nhặt những chiếc cúp để phục hồi năng lượng và nhặt những pho tượng để biến hình versus tông thẳng vào trùm. Một trò ngày đó hay chơi trong các tựa game thùng. Game Fatal Fury. Game đối kháng đánh nhau với nhiều phiên bản giống như King of Fighters. Một số nhân vật cũng rất giống nhau. Ngày đó mình thường chọn nhân vật Kim rất dễ chơi. Tất cả các skill mình đều chơi rành. Lâu lâu đánh được tuyệt chiêu cuối hai luôn, kết hợp rất nhiều chiêu rất đẹp mắt. Trò này mình nhớ có một phiên bản mà khi bị đánh ém góc, cửa góc sẽ bị vỡ ra. Ai bị rớt xuống góc đó thì xem như chết luôn chứ không đợi đến khi hết máu mới chết. Giờ lâu quá muốn chơi lại nhưng không biết đó là phiên bản nào khi tổng hợp lại các trò game thùng. Trên đây là một số game quen thuộc được mình liệt kê, vẫn còn rất nhiều game thú vị khác nữa, bạn hãy bổ sung thêm vào nhé. Cảm ơn bạn đã xem video này.